Hố đen, cái bẫy kỳ lạ của vũ trụ. Hố đen là một trong những bí ẩn lớn nhất của vũ trụ. Đó là nơi lực hấp dẫn mạnh đến mức ngay cả ánh sáng cũng không thoát ra được. Khi một vật tiến gần đủ, nó sẽ bị kéo thẳng vào trong, biến mất vĩnh viễn. Năm 2019, thế giới lần đầu tiên có được bức ảnh thực tế của một hố đen nhờ dự án kính thiên văn chân trời sự kiện. Hình ảnh đó xác nhận rõ ràng hố đen không còn là lý thuyết trên giấy mà tồn tại thật ngoài vũ trụ. Các nhà khoa học khi đó gần như sửng sốt khi tận mắt chứng kiến bóng tối tuyệt đối của vũ trụ. Điều đó khiến nhiều người tự hỏi, hố đen thực sự là gì? Nó được hình thành thế nào? Và tại sao nó có thể bẻ cong không gian, thậm chí dừng cả thời gian? Hãy cùng bắt đầu khám phá phần cấu trúc kỳ lạ của hố đen nơi mọi quy luật tự nhiên dường như không còn tồn tại. Chân trời sự kiện, biên giới một đi không trở lại. Khi nhắc đến hố đen, nhiều người hình dung nó như một cái miệng khổng lồ trong vũ trụ, hút mọi thứ xung quanh. Nhưng thực ra, phần miệng đó có tên khoa học là chân trời sự kiện. Đây chính là ranh giới tuyệt đối, nơi lực hấp dẫn đạt mức cực đại. Nếu bạn hoặc bất kỳ vật thể nào vượt qua đó, sẽ không còn cơ hội quay lại. Điểm đặc biệt của chân trời sự kiện là nó không có hình dáng rõ ràng. Bạn sẽ không thấy bề mặt hay tường chắn nào cả. Khi lao vào đó, mọi tín hiệu đều biến mất, ngay cả ánh sáng. Khi đó, cái kết duy nhất là tiến thẳng vào phần lõi của hố đen, nơi được gọi là điểm kỳ dị. Xung quanh hố đen có một vùng sáng kỳ lạ gọi là đĩa bồi tụ, accretion disk. Khi vật chất, khí, bụi, thậm chí cả những ngôi sao tiến gần hố đen, nó sẽ bị lực hấp dẫn cuốn vào quỹ đạo xoắn ốc. Trong quá trình đó, ma sát khổng lồ khiến vật chất nóng lên hàng triệu độ, phát ra ánh sáng đủ sáng để có thể được phát hiện từ khoảng cách rất xa. Điểm đặc biệt, khi còn ở ngoài chân trời sự kiện, ánh sáng vẫn còn chút hy vọng thoát ra ngoài. Khi đó, chúng ta vẫn có thể quan sát được phần vật chất còn sót lại đó. Đĩa bồi tụ giống như màn trình diễn cuối cùng của mọi đối tượng trước khi nó vĩnh viễn rơi vào lòng hố đen. Đó là lý do tại sao khi được chụp bằng kính thiên văn Event Horizon, hố đen trông giống như một cái nhẫn sáng, bao quanh phần lõi tuyệt đối đen kịt. Điểm kỳ dị không giống bất kỳ nơi nào trong vũ trụ. Ở đó, mật độ vật chất đạt mức gần như vô hạn, còn thời gian, không gian cùng hòa quyện vào một trạng thái mà con người vẫn chưa thể diễn tả chính xác bằng toán học. Nhiều nhà khoa học tin rằng đó có thể là nơi kết thúc của mọi quy luật tự nhiên. Điều đó khiến nhiều người tự hỏi liệu có gì tồn tại được trong lòng hố đen, hay đó chính là nơi tận cùng của vũ trụ. Vậy còn bên trong thì sao? Khi vượt qua lớp ánh sáng đó, thời gian, không gian liệu còn tồn tại, hay tất cả sẽ tan biến vào trong bóng tối tuyệt đối? Điểm kỳ dị, singularity, là phần lõi tận cùng của hố đen. Ở đó, lực hấp dẫn đạt mức gần như vô hạn, còn không gian, thời gian bị uốn cong tuyệt đối. Nói cách khác, đó là nơi mọi quy luật tự nhiên chúng ta từng biết đều sụp đổ. Không có trên hay dưới, không có trước hay sau. Điểm kỳ dị giống như một dấu chấm kết thúc của vũ trụ trong chính vũ trụ đó. Các nhà khoa học vẫn tranh cãi liệu đó có phải là nơi kết thúc tuyệt đối hay còn tồn tại một con đường bí ẩn khác, như hồ trắng hoặc cầu Einstein-Rosen nối sang vũ trụ khác. Điều chắc chắn duy nhất là khi tiến gần điểm kỳ dị, mọi khái niệm về khoảng cách, tốc độ hay thậm chí cả thời gian đều trở nên vô nghĩa. Đó là nơi vũ trụ tự thử thách trí tưởng tượng của con người, nơi chúng ta đối mặt trực diện với giới hạn tận cùng của tri thức. Phải chăng bên trong hố đen còn ẩn chứa một bí mật còn lớn hơn tất cả những gì chúng ta từng tưởng tượng? Hố đen hình thành thế nào? Khi một ngôi sao khổng lồ chết đi, hố đen không tự nhiên xuất hiện trong vũ trụ mà được sinh ra từ cái chết dữ dội của những ngôi sao khổng lồ. Khi một ngôi sao có khối lượng ít nhất gấp 20 lần mặt trời cạn kiệt nhiên liệu, phần lõi của nó không còn đủ sức chống lại lực hấp dẫn. Khi đó, toàn bộ ngôi sao bắt đầu sụp đổ vào trong chính nó, tạo ra một vụ nổ khủng khiếp được gọi là siêu tân tinh, supernova. Vụ nổ đó sáng rực cả một góc thiên hà trong nhiều ngày, thậm chí nhiều tuần. Phần còn lại của ngôi sao, phần lõi siêu đậm đặc, ngày càng bị nén chặt, đạt mật độ gần như vô tận, biến thành một hố đen. Khi đó, hố đen không còn là một vật thể thông thường, mà là một vùng không thời gian nơi lực hấp dẫn mạnh tới mức ngay cả ánh sáng cũng không thể thoát ra ngoài. Điều đó có nghĩa là hố đen chính là kết thúc cuối cùng trong vòng đời của nhiều ngôi sao khổng lồ. Khi hình thành, nó tạo ra một vùng không gian nơi mọi quy luật tự nhiên đều bị thách thức. Nhưng đó mới chỉ là bắt đầu. Bạn có tự hỏi điều gì sẽ xảy ra khi nhiều hố đen kết hợp lại, tạo thành những quái vật còn lớn hơn trong lòng vũ trụ? Khi nhiều hố đen hòa nhập thành quái vật khổng lồ, điều khiến hố đen còn đáng sợ hơn là khả năng kết nối, hòa nhập cùng nhau. Khi hai hố đen va chạm, chúng có thể hòa thành một hố đen mới, lớn hơn, khổng lồ hơn, được gọi là hố đen siêu khối. Hầu hết các thiên hà, trong đó có giải ngân hà của chúng ta, đều có một hố đen siêu khối ở tâm. Những thực thể khổng lồ này có khối lượng bằng hàng triệu, thậm chí hàng tỷ lần mặt trời. Chúng không hình thành trong ngày một ngày hai, mà tích tụ dần nhờ nuốt chửng nhiều thế hệ sau, khí bụi, thậm chí cả nhiều hố đen khác trong hàng tỷ năm.
Điểm đặc biệt là hố đen siêu khối không chỉ là cỗ máy nuốt chửng mọi thứ, mà còn giữ vai trò chi phối toàn bộ quần thể sao trong thiên hà. Lực hấp dẫn cực mạnh của nó tạo ra quỹ đạo ổn định, giúp hàng tỷ ngôi sao xoay quanh trung tâm. Nói cách khác, hố đen siêu khối giống như trái tim vô hình của mỗi thiên hà. Vậy còn những hố đen nhỏ thì sao? Liệu ngoài kia có hàng triệu hố đen lang thang trong bóng tối, sẵn sàng nuốt chửng bất kỳ thế giới nào trên đường đi. Hố đen lang thang, mối đe dọa thầm lặng trong vũ trụ. Bên ngoài tâm thiên hà còn tồn tại vô số hố đen cỡ sao, lang thang tự do trong vũ trụ tối tăm. Khi một ngôi sao phát nổ thành siêu tân tinh, phần lõi còn lại có thể biến thành hố đen. Nhiều hố đen trong số đó không còn được giữ trong quỹ đạo ban đầu, mà bị đá văng ra ngoài khoảng không gian sao, trôi dạt như những con quái vật thầm lặng. Điều đó có nghĩa là ngay cả khi chúng ta không thấy, vẫn có hàng triệu hố đen lang thang trong dải ngân hà. Khi một trong số đó tiến gần đủ, nó có thể hút sạch khí quyển của một hành tinh, thậm chí phá vỡ quỹ đạo của cả hệ sao. Và đó mới chính là mối đe dọa khiến nhiều nhà thiên văn học lo ngại. Phải chăng một ngày nào đó, hệ mặt trời của chúng ta sẽ chạm trán một trong số những kẻ lang thang đó? Và nếu có, con người có cơ hội nào để thoát khỏi cái bẫy tuyệt đối của vũ trụ? Ảnh hưởng của hố đen lên không thời gian. Khi không thời gian bị bẻ cong, hố đen không chỉ là nơi có lực hấp dẫn cực mạnh, mà còn là nơi cấu trúc của vũ trụ bị biến dạng nghiêm trọng. Theo thuyết tương đối rộng của Einstein, khối lượng lớn có khả năng làm cong không thời gian giống như khi ta đặt một quả bóng trên tấm vải cao su. Khi đó, tất cả mọi thứ quanh hố đen đều trượt về phía nó, giống như bị hút về phần lõm sâu trên tấm vải đó. Điểm khác biệt của hố đen so với mọi thiên thể khác chính là mức độ của độ cong đó. Khi tiến gần hố đen, không thời gian không còn là một tấm vải bằng phẳng nữa, mà giống như một cái phễu thẳng đứng, ngày càng dốc xuống. Ánh sáng chạy gần đó sẽ bị bẻ cong, thậm chí chạy thành một quỹ đạo tròn tuyệt đối quanh hố đen, còn gọi là vòng tròn ánh sáng. Điều đó có nghĩa là trong vùng gần hố đen, quy luật quen thuộc của không gian và thời gian trên trái đất gần như không còn tồn tại. Khi đó, nếu có ai đó tiến gần chân trời sự kiện, người đó sẽ cảm nhận thời gian trôi chậm lại rõ rệt so với thế giới bên ngoài. Điều đó khiến nhiều người tự hỏi, liệu khi rơi xuống hố đen, ta có thấy cả vũ trụ trôi vụt qua trước mắt, còn thế giới bên ngoài vẫn tồn tại hàng tỷ năm? Khi thời gian gần như dừng lại, khi tiến gần hơn về phía chân trời sự kiện của hố đen, hiệu ứng kỳ quái nhất bắt đầu diễn ra, thời gian gần như dừng lại. Theo thuyết tương đối, đối với một người quan sát từ xa, mọi diễn biến gần chân trời sự kiện đều diễn ra ngày càng chậm. Người đó sẽ thấy con tàu vũ trụ lao về phía hố đen ngày càng chậm lại rồi như dừng hẳn trên rìa tuyệt đối đó. Nhưng đối với chính người trên con tàu, mọi thứ vẫn diễn ra bình thường. Họ vẫn cảm nhận được nhịp đập của tim, vẫn nhìn thấy mọi chi tiết trong con tàu cho đến khi toàn bộ bị cuốn vào trong hố đen, nơi thời gian, không gian cùng hòa nhập thành một trạng thái gần như ngoài tầm hiểu biết của con người. Đây chính là sự đối lập tuyệt đối trong thế giới của hố đen, một nơi dòng chảy thời gian như bị bẻ gãy, nơi những quy luật chúng ta vẫn xem là tuyệt đối giờ trở nên mong manh. Khi vượt qua giới hạn đó, tất cả kết nối với thế giới bên ngoài gần như biến mất hoàn toàn. Điều đó khiến nhiều nhà khoa học tự hỏi, phải chăng trong lòng hố đen tồn tại một con đường khác, một lối đi bí ẩn dẫn sang nơi tận cùng của vũ trụ, hay thậm chí là sang một vũ trụ khác? Khi hố đen tạo ra ranh giới của trí thức con người, hố đen không chỉ thay đổi không thời gian, nó còn thử thách tận cùng trí thức con người. Khi một ngôi sao lao vào hố đen, khi ánh sáng xoáy quanh nó, khi không gian và thời gian hòa quyện thành một, tất cả đều đẩy chúng ta ra ngoài vùng an toàn của khoa học truyền thống. Nhiều lý thuyết hiện đại, như thuyết dây hay thuyết lỗ sâu, đều được phát triển nhằm tìm lời giải thích cho câu hỏi điều gì thực sự tồn tại trong lòng hố đen. Liệu đó là nơi tận cùng tuyệt đối, nơi vạn vật tan biến thành hư vô, hay đó có thể là một cánh cổng nối kết hai vùng không thời gian xa xôi trong vũ trụ, giống như một lỗ sâu? Điều chắc chắn duy nhất là hố đen vẫn còn là giới hạn cuối cùng trong hành trình khám phá vũ trụ của loài người. Khi chúng ta nhìn vào lòng hố đen, thực ra chúng ta đang đối mặt với những câu hỏi lớn nhất về nguồn gốc, cấu trúc và số phận của vũ trụ. Hố đen không chỉ là cái bẫy tuyệt đối trong vũ trụ, nó còn là chìa khóa để con người hiểu rõ hơn về bản chất của không gian, thời gian, lực hấp dẫn và thậm chí về nguồn gốc của chính vũ trụ. Khi nhìn vào hố đen, chúng ta không chỉ đối mặt với giới hạn tận cùng của tự nhiên, mà còn bắt gặp những câu hỏi lớn nhất mà khoa học vẫn còn tìm lời giải. Hàng thế kỷ trước, hố đen chỉ tồn tại trên giấy trong những phương trình của Einstein. Ngày nay, nhờ công nghệ, chúng ta có bức ảnh thật sự của hố đen, xác nhận rõ ràng sự tồn tại của những cái miệng khổng lồ trong vũ trụ. Từ đó, nhân loại bắt đầu tiến gần hơn trên con đường tìm hiểu về cội nguồn của không thời gian, nơi mọi quy luật tự nhiên được thử thách, nơi tận cùng có thể lại là bắt đầu. Hố đen còn nhắc nhở chúng ta về vị trí của mình trong vũ trụ rộng lớn. Khi đối mặt với nó, con người trở nên thật nhỏ bé, nhưng cũng thật vĩ đại.
nhỏ bé trước những lực vô cùng tận, vĩ đại trong khả năng đặt câu hỏi, nghiên cứu, tìm kiếm, thử thách trí tuệ để hiểu rõ những góc tối nhất của vũ trụ. Điều chắc chắn duy nhất là hố đen không dừng lại ở một dấu chấm kết thúc. Khi khoa học tiến gần hơn, khi thế hệ kính thiên văn mới ra đời, khi lý thuyết mới được phát triển, có thể hố đen sẽ mở thêm nhiều bí mật. Biết đâu, đó chính là nơi bắt nguồn của những cánh cổng mới, kết nối các phần khác của vũ trụ, hay thậm chí là nơi vũ trụ tự hồi sinh trong một vòng lặp bất tận. Điều đó còn chờ nhân loại khám phá. Hố đen, cây bẫy tuyệt đối hay chìa khóa mở ra toàn bộ vũ trụ? Câu trả lời vẫn còn ẩn trong bóng tối, nơi tận cùng của không thời gian, nơi tất cả bắt đầu. Vậy là hành trình khám phá thế giới hố đen của chúng ta kết thúc tại đây. Nếu bạn thấy video bài viết này thú vị, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để cùng mình tiếp tục hành trình khám phá những bí ẩn còn ẩn giấu trong vũ trụ rộng lớn nhé.